Dĩ nhiên rồi, cảm ơn các chị. Và dĩ nhiên rồi, để hỗ trợ cho các chị trong cái chương trình tối hôm nay thì xin các chị dành một tràng pháo tay thật lớn để đi chào đón một người phiên dịch rất là quen thuộc với người Hà Nội, anh Dũng. Hello. Well, good evening everyone. Xin chào tất cả các anh chị. Thank you. This is the very first time in my life I'm doing this program in Hanoi. Và đây là lần đầu tiên tôi làm chương trình này tại Hà Nội. I'm very excited to share some powerful techniques with the help of which you can maximize your memory today. Và tôi rất là phấn khích để có thể chia sẻ những kỹ thuật về lưu trữ trong bộ nhớ tôi với tất cả các chị ngày hôm nay. Before I begin, is it okay to ask you a couple of questions? Và trước khi chúng ta thực sự bắt đầu, tôi xin phép hỏi một vài câu hỏi có được không ạ? Okay, brilliant. Question number one. Câu hỏi 1. How many of you here think that you have a fantastic memory? Raise your hands. Có bao nhiêu chị ở đây cho rằng mình có một bộ nhớ tuyệt vời? Giơ tay. Okay, that's good. I see some hands raising. Và tôi đã thấy một vài cái tay giơ lên. And I know that it was not easy for most of you to raise your hand for that question. Am I right? Có lẽ là để mà thừa nhận bộ nhớ tuyệt vời thì không phải ai cũng có cái điều đó, đúng không ạ? So my second question is a very easy question. Và câu hỏi thứ hai của tôi thì cũng đơn giản thôi. How many of you here think that you have a really bad memory? Raise your hand. Có bao nhiêu chị tin rằng mình có một bộ nhớ rất tệ? Okay, now what about the rest of you who did not raise the hand for both the questions? Và tôi thấy một số anh chị chưa giơ tay trong câu hỏi nào vừa rồi. No memory. Hay là một tốt một số ạ? Or you forgot to raise your hand? Hay là quên chưa giơ tay ạ? Well, the good news is, Và tin tốt là if you think you have a good memory or you think you have a bad memory, it really doesn't matter. và cho dù anh chị nghĩ rằng mình có trí nhớ tốt hay tồi thì chuyện này cũng không quan trọng. Because science has proved that everyone sitting in this room is born with a fantastic memory. Bởi vì khoa học đã chứng minh rằng tất cả mọi người khi sinh ra thì đều có một trí nhớ tuyệt vời. But the only thing is you're not using your memory the way it has to be used. Và cái điều ngăn cản chúng ta đó là chúng ta không sử dụng bộ não của mình theo cái cách mà nó được sử dụng một cách chính xác. You're not using your memory to the fullest extent. Và chúng ta vẫn chưa khai thác bộ não mình đến cái tiềm năng vốn có của nó. If you unleash your memory potential, you will do wonders in your life. Và nếu chúng ta khai thác được tất cả những cái tiềm năng vốn có của nó, chúng ta sẽ làm rất nhiều kỳ diệu trong cuộc sống của mình. And I can promise you, by the time you leave this hall tonight, every one of you will leave here with a fantastic memory. Và tôi hứa với anh chị rằng khi chúng ta rời khỏi hội trường này thì tất cả những người chúng ta sẽ có một cái khả năng khai thác cái bộ nhớ rất tuyệt vời của chúng ta. Would that be good? Okay, brilliant. I've done this program in 16 different countries. Thực tế tôi làm chương trình này tại 16 nước rồi. And I have come to the conclusion that if you want to really succeed in any area of your life, you need three things. Và tôi đã đến một cái kết luận rằng là nếu chúng ta muốn thực sự thành công trong bất cứ lĩnh vực nào của cuộc sống thì chúng ta cần 3 điều. And they are, number one, đó là is you have to learn faster. Thứ nhất là cần phải học nhanh hơn. How many of you think that learning faster is an important skill in information age we are living today right Có bao now? nhiêu chị tin rằng học nhanh hơn là cái kỹ năng quan trọng trong cái kỷ nguyên thông tin như ngày nay? Brilliant. Number two rất tuyệt vời. is focus better. Đó là khả năng tập trung tốt hơn. How many of you have problems focusing on important things in your life? Có bao nhiêu chị đã gặp những vấn đề trong việc mình tập trung vào những thứ quan trọng trong cuộc sống của mình? All of us. Vâng, tất cả chúng ta. How many of you have a instrument like this in your pockets? Có bao nhiêu anh chị có một cái được gọi là công cụ như thế này trong túi của mình? So this is the reason why you can't focus better. Đây cũng là một cái lý do tại sao chúng ta lại không thể tập trung tốt hơn nữa. Because you get the messages all the time. Bởi vì tin nhắn cứ đến và đi. Number three, and the last thing is remember more. Thứ ba đó là khả năng nhớ được nhiều hơn. So the thing is, if you do all these three things, I'm sure whatever you want to achieve in your life, it'll be a lot more easier had you not had these skills. Và nếu chúng ta làm được 3 điều này, cho dù chúng ta làm bất cứ cái gì thì khả năng lưu nhớ chúng ta cũng sẽ tốt hơn hẳn. And if you have all these skills, you will be able to save time.
Và nếu chúng ta có 3 kỹ năng này thì chúng ta có khả năng tiết kiệm được thời gian, You will be able to achieve your goals faster, sẽ đạt được các mục tiêu của mình and of course you'll be able to boost your income. và tăng thu nhập của chúng ta một cách đáng kể. How many of you heard this statement before? The more you learn, the more you earn. Có bao nhiêu chị đã từng nghe được câu này? Học càng nhiều thì kiếm được càng nhiều. You've heard that? Chúng ta nghe được chưa? Is it okay if I say that? The faster you learn, the faster you will earn. Vậy thì chúng ta có một cái cách diễn đạt nữa, đó là chúng ta học càng nhanh thì kiếm tiền được càng nhanh. So, makes sense, right? Và So, that is the reason why you should know how to learn faster and how to focus better. đấy là lý do tại sao chúng ta hãy học cái cách học nhanh hơn và cái cách tập trung tốt hơn. I do my program. I do a 2-day workshop in Singapore. It's called the Maximize Your Memory Power Workshop. Tôi có một cái chương trình mà tôi thực hiện 2 ngày tại Singapore, nó có tên là Maximize Your Memory Power, tức là tối đa hóa cái bộ nhớ của bạn. It's a 2 full days program where I talk about all these 4 elements. Và trong cái này chúng ta nói về 4 cái nội dung như thế này. And the first one is of course foundation, and how can you have the right kind of foundation to improve your memory. Thứ nhất đó là cái nền tảng, làm sao chúng ta có nền tảng tốt để có thể tăng cường cái trí nhớ của chúng ta. The specific techniques to improve your memory. Những cái kỹ thuật rất là chuyên sâu để chúng ta có thể tăng được cái khả năng nhớ của mình. What are the several exercises that you can do to really make your memory the perfect memory that you really wanted to achieve? Và đâu là những cái bài tập để luyện tập cho bộ não bình thường ra trở thành cái bộ não mà có khả năng ghi nhớ tốt nhất có thể. And of course, a specific action plan, day by day, what you need to do to really unleash your existing memory Và potential. sau đó là những cái bài tập thực hành sau khóa học để làm sao mà chúng ta luyện tập bộ não mình thành một cái kỹ năng để có thể khai thác tối đa cái bộ não của mình một cách tốt nhất. I'd really like to thank and acknowledge all of you for taking your time out for this program today right now. Và tôi muốn bày tỏ lòng cảm ơn của mình đối với tất cả anh chị đã có mặt đây ngày hôm nay. And I'm going to give you the gift of sharing all these messages to the best extent I can in the time we have together. Và vì cái sự cảm ơn này, tôi sẽ dành ra một số cái phần quà rất là đặc biệt, đó là chia sẻ một phần những cái kiến thức rất là quan trọng này cho cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. So are you all ready? Các chị đã sẵn sàng chưa? Are you ready to take some action? Các chị đã sẵn sàng để có một số hành động mới chưa? Yes! Brilliant. So this is the first exercise for you. So what I want you to do is, Và trong cái phần này, just before that, I have been featured, I know some of you have seen my video here, I've been featured on the Discovery đây là channel một số cái hình ảnh mà tôi đã có cái trải nghiệm của chính mình ở đây. and all these channels. Những kênh như là Discovery, như là Showtime, như là New Asia, vân vân. And you've been also heard that I'm in the Guinness Book of Records for having a fantastic memory. Và chúng ta cũng đã biết là tôi đạt cái kỷ lục Guinness về cái bộ nhớ tuyệt vời. And most people, the moment they hear all these things, the first thing that comes to their mind is, oh my God, this guy is a genius. Và rất nhiều người khi mà nghe cái một ông giữ kỷ lục Guinness thì bắt đầu trong đầu nó thằng cha này chắc là phải thiên tài đây. Maybe this guy is born with a fantastic memory. He already has it in his genetics. Và có lẽ là thằng cha này từ bé sinh ra thông minh từ nhỏ và cuối cùng là nó có một cái bộ não tuyệt vời. But you know what? 15 years ago, I was a person like anyone else on the planet. Và trên thực tế thì cách đây 15 năm thì tôi cũng giống như một cái người bình thường nào khác mà cũng được sinh ra trên đời. I had a very, very bad memory. You will not believe how bad it was. Và phải nói là các chị nếu mà trở lại thời gian đó cũng phải nói là bộ nhớ hơi tệ nữa, bởi vì là nếu mà kể ra cho các chị cũng biết là hơi tệ. One day my mom asked me to go to the shop and purchase something. Một ngày nọ thì mẹ tôi có bảo là thôi con đi ra chợ mua cái này đi. And on that day, I don't know why, usually I used to go to the shop by walk, but on that day I got onto my bicycle and went to the shop to purchase the thing my mom asked me to buy. Vâng, thường thì mỗi ngày mẹ bảo thế thì tôi cứ đi bộ chạy bộ đến chợ để mua, thế nhưng mà hôm đấy tôi lại nắm cái xe đạp vào đầu đạp xe để đi mua. Went to the shop, purchased the thing, and on my way back I totally forgot I went there on a bicycle. And I started walking back home. Left the Và thế bicycle là there. vì không biết thế nào nữa mà nhưng mà tôi mang mua toàn bộ cái đồ về và tôi quên luôn cái xe đạp của tôi đang để ở cái cửa hàng đó. So I came all the way back and I realized that, oh my God, I left my bicycle. I started running back. By the time I have already lost my bicycle. Và thế là tôi chợt về nhà lúc nãy mình đi xe đạp các bạn, thế chạy lại cái chỗ cửa
cửa hàng đấy nhưng mà quay lại thì xe đạp đã cuốn theo chiều gió. That was how bad my memory was. Và đó là cái trí nhớ của tôi hồi đó. So there I was, a person with a lousy memory. 15 years fast forward, today I am in the Guinness Book of Records for having a fantastic memory. Và chúng ta sẽ khó mà tưởng tượng một cái trí nhớ hồi đó tệ như thế nào mà tự nhiên sau trở thành một kỷ lục ra thì Guinness được bộ nhớ. You like to know how I achieved it? Các anh chị muốn biết cách làm thế nào mà tôi đã luyện tập bộ nhớ của tôi để thành một người như thế ngày nay không ạ? Only two things. Có hai điều mà thôi. Number one, the right knowledge to improve your memory. Cái điều thứ nhất đó là cái kiến thức đúng để mà cải thiện cái khả năng lưu trữ của bộ não. Number two, a lot of action, a lot of practice. Thứ hai đó là thực hành và thực hành. Today in this program, I'm going to give you the right knowledge. Và hôm nay tôi sẽ chia sẻ với anh chị cái kiến thức đúng đó để luyện tập bộ nhớ. And also, I'll be giving you a little bit of action as well to take the techniques I'm going to share and take action right now in this program. Và để tăng cường cái thông tin đó thì tôi sẽ có một số bài tập để các anh chị có thể cùng thực hiện ở trong cái hội trường này. So all of you will take the first step in achieving a fantastic memory. Và như vậy chúng ta sẽ bước đầu tiên để đạt được một cái bộ nhớ tuyệt vời. Okay, so what I want to do is I'd like to ask you to do a simple exercise. Có lẽ chúng ta sẽ có một cái bài tập đơn giản nhé. I want all of you to please stand up. I'll tell you when. Vâng, tôi sẽ mời các anh chị đứng lên và tôi sẽ nói cái thời điểm đứng lên đó. When I say go, what you need to do is to go stand up and meet 3 other people in this room who you do not know before. Và khi chúng ta bắt đầu đứng lên thì có phần tương tác và gặp 3 người mà chúng ta chưa từng gặp trước đây nhé. And ask them 2 questions. Và hỏi 2 câu thôi. What's your name? Tên anh hay chị là gì? What is your biggest memory problem? Hay cái vấn đề về bộ nhớ, vấn đề lớn nhất về bộ nhớ của anh là gì? And this is supposed to be a memory exercise, so please don't write down the answers. Và bởi vì hôm nay chúng ta đang luyện tập bộ nhớ cho nên chúng ta đừng có viết cái đó xuống giấy tờ gì cả. So just go and meet people and remember the answers, and we'll come back. I'll show you something interesting. Và anh chị cứ đi làm gặp 3 người, hỏi 2 câu hỏi, nhớ trong đầu và khi trở lại tôi sẽ hướng dẫn tiếp theo. So you have 90 seconds. Your time starts now. Chúng ta sẽ có 90 giây để chúng ta bắt đầu. 3 people, 2 questions. Please stand up.